Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 145, sau khi Diệp Phàm ra tay dạy cho cái tên nhóc con Vương Sung một bài học thì bất ngờ thần niệm của Vương Đằng đã xuất hiện. Sau lưng hắn, từng hư ảnh ngũ tinh hiện ra trông cực kỳ dữ tợn. Đồng thời, ngay khi hắn tới, một cái chiến xa cũng liền hiện ra. Thấy huynh trưởng tới, thằng nhóc Vương Sung lại thay đổi thái độ oai phong, liền vội vàng kêu lên: "Đại ca, giúp ta lấy mạng hắn." Nghe vậy, Vương Đằng không nói gì, hắn vẫn đứng sau chiến xa vàng rực như một vị đế vương sừng sững giữa trời. Nhìn kẻ trước mặt mình một lúc lâu, thanh âm Vương Đằng mới vang lên nói: "Ngươi là kẻ nào? Trả lại chiến xa nhận tội xin lỗi, ta có thể tha cho ngươi một mạng." Thanh âm hắn vừa dứt, chỉ thấy Diệp Phàm đã liền đọ khẩu. Sau đó, Diệp Phàm liền thi triển bảo thuật, thân hình anh ấy cũng hóa thành tiên vương Lâm Cửu Thiên, đứng đối diện với đối thủ của mình. Thấy Diệp Phàm như vậy, Vương Đằng không nói nhiều mà liền ra tay. Theo bàn tay hắn ta khẽ động, công kích đã liền ập tới người Diệp Phàm. Diệp Phàm lập tức đáp trả bằng Nhân Vương ấn, tiếng nổ như sấm vang dội, khiến mặt đất chấn động, hư không như muốn tan vỡ. Khi chiến xa bị chặn lại, Vương Đằng vẫn bình thản giữa vòng vây của các linh vật chân long, thần hoàng, bạch hổ và huyền vũ. Sau đó, hắn điều khiển tứ linh với khí thế kinh người, mau chóng phóng về phía Diệp Phàm và tấn công anh ấy. Diệp Phàm không do dự, tay cầm thân xích ngọc mâu của Cửu Thần binh lơ lửng xung quanh, quyết tâm tiêu diệt luồng thần niệm này của đối thủ. Vương Sung đứng ngoài lớn tiếng khẳng định, thần niệm của đại ca mình đã hòa vào lôi quang, đủ sức lấy mạng bất kỳ tu sĩ hóa long bí cảnh nào. Diễn biến đẩy lên cao trào khi Vương Đằng chậm rãi rút Thiên Đế kiếm từ sau lưng. Mỗi tấc kiếm ra khỏi bao lại tỏa ra vạn đạo thánh quang và uy năng như biển rộng, khiến các thánh tử đứng xem phải khiếp sợ lùi lại. Một tiếng nổ lớn vang lên, Vương Đằng xung kiếm chém thẳng, Diệp Phàm cầm Cửu Thần binh xông lên nghênh chiến. Cú va chạm long trời lở đất khiến núi non sụp đổ, đại địa nứt toác, biến khu vực chiến đấu thành một vùng đổ nát hỗn độn. Sau một đòn đó, chỉ thấy Vương Đằng thân hình bay lên trời cao. Đến đây, hắn mới thể hiện ra sức mạnh của mình, đó chính là đôi mắt nhìn xuyên hư ảo. Tiếp theo, thiên nhãn vỏ đạo mở ra, xung quanh hắn hàng nghìn vì tinh tú xuất hiện bao quanh người, nhìn hắn cứ như trung tâm của vũ trụ. Nhất thời, khi dị tượng của hắn khai mở, công kích lập tức trở nên mãnh liệt hơn. Đối diện với nó, Diệp Phàm cũng phải mau chóng tránh né, thân hình không ngừng đảo qua đảo lại. Tuy nhiên, tên kia có mạnh cỡ nào cũng chỉ là một đạo thần niệm. Đối với Diệp Phàm, hắn ta chỉ là một chút khó khăn nho nhỏ mà thôi. Rất nhanh, toàn bộ công kích của Vương Đằng đã bị Diệp Phàm phá tan, hai bên ăn miếng trả miếng vô cùng quyết liệt và gay cấn. Giữa lúc cuộc chiến đang ở thế giằng co, Vương Đằng bất ngờ kéo lấy Vương Sung, điều khiển chiến xa cổ bay vút về phía chân trời vì luồng thân niệm không thể duy trì chiến đấu quá lâu. Thế nhưng, Diệp Phàm không để đối thủ rời đi dễ dàng, hắn mang theo tất cả dị tượng và thần binh truy đuổi sát sao, vừa đuổi vừa quát: "Chạy đi đâu?" Dứt lời, anh ấy bắt đầu dùng những đòn công kích từ xa phóng về phía đối thủ. Tuy nhiên, khi Diệp Phàm gần đuổi kịp thì một hắc động xuất hiện, cuốn lấy chiến xa màu vàng biến mất hoàn toàn. Đứng lại giữa chiến trường, Diệp Phàm suy ngẫm về sức mạnh đáng gờm của đại địch, rồi cầm Cửu Thần binh quay lại vị trí cũ. Không lâu sau, trở lại Kỳ Sĩ phủ, Vương Sung gặp lại đại ca thì lập tức tức giận nói đại ca phải mau chóng xuất thân để trả thù cho hắn. Đáp lại, Vương Đằng cũng phải nhăn mặt. Trận chiến hôm nay, Diệp Phàm đã để lại trong lòng hắn một tia ý niệm, hắn buộc phải ra tay tiêu diệt kẻ này. Tuy nhiên, hắn cũng không dung thứ cho thằng đệ đệ của mình, nhỏ tuổi như vậy mà dám làm bừa. Bởi vậy, hắn liệt phạt thằng đệ phải bế quan 1 năm. Cùng lúc đó, ở tại một nơi xa, sau khi nghe được tin từ công chúa về sự xuất hiện của Diệp Phàm, Bàng Bác đã ngay lập tức tới chỗ vừa xuất hiện đại chiến để tìm kiếm. Bởi vậy không lâu sau, rốt cuộc hai người cũng gặp lại nhau với vẻ mặt vô cùng rạng rỡ. Trò chuyện một hồi, hai người liền bàn kế hoạch cho hành trình tiếp theo. Thời gian qua đi, tiếp theo hai người đã ở trên một con thuyền bay giữa tinh hà rộng lớn. Theo ánh mắt nhìn về phía trước, khoảng không cứ thế rộng mở, hai người cùng nhau hướng về phương xa. Không lâu sau, cả hai đã cùng nhau đi tới Tây Bá Thành, một trong 10 đại cổ thành lâu đời nhất Trung Châu. Nhìn tòa thành rộng lớn nguy nga và tráng lệ kia, Diệp Phàm cùng Bàng Bác không khỏi có chút phấn khích. Cứ thế, hành trình mới của hai người bắt đầu. Và tiếp theo, liệu hai người sẽ gặp phải biến cố gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!